cà kê này mày nhìn nào. Chúng kéo là chúng chân. Giờ này còn 81, 82 à? Cắt chủ. Quay phim như này để làm gì? Lung nhựa đen mà. Anh thấy chơi như này anh bạn nào đâu? Không, nhựa đen mà. Là có tháo đâu. Đến đây mới chọn, không có vứt ở đâu. Lung nhựa đen mà. Đấy. Mẹ mắt và tình đấy. Không phải. Cái này thì đúng như này nhưng mà không phải thế này. Mắt tính sẽ tinh rồi. Ra đường có thể đánh để người có mạng nữa. Kiểm tra luôn căm củ của nó. Mẹ nó kêu lắm. Đạt kêu được 3 cái phải. Tính ra vào. Sáng nào nó được đi, nó vẫn không nhìn nào, đi từ trong được, chạy gà. Bán luôn chạy quán thì có luôn, bán luôn chạy quán luôn, bắt bánh về nhà. Cái xoài kia thì mẹ tiện đỗ xe đấy chứ còn chồng. Có như đỗ xe ở đấy, cái nhựa lúc có hoa, nhựa nó rơi xuống cũng vắt hết đấy. Mệt người hít khói cái rau của chạy Trong hồ cái này trường nào nó quen cả nó phải đi qua đây này Thế nó chạy giống hồ. Nông
Xe máy là cái đấy. Không, đánh 10 đồng hồ. Tệ. 10 đồng hồ em chạy được rồi. 20 cây. Được 17 cây. Còn trong là cái 7. Các kéo thì tôi ăn xe đạp. Thế nào cũng bình ra. Nên là chỉ dùng có phải là cái cố là Vừa thôi. Rồi đó, bác Hồ bảo tùy theo sức của mình. Làm cái gì cũng thế. Khi bảo có cái thằng nó chạy mà ngày nào nó trước nó cũng làm cái sát trên này này, nào trên này. Thằng trước rồi đúng không? Chưa, bây giờ vẫn nằm thôi. Bây giờ còn nó chạy áp thật. Mẹ ơi, nói á, đây thằng đá bóng chết trên sân đấy. Tin cái gì nữa. Chạy, thằng đấy nó chạy, nó chạy từ trên nhà nó xuống hồ nhá. Nhưng mà đến lúc nó về là nó cũng có chạy, nó sẽ không bao giờ nó đi. Người nhỏ nhỏ. Đúng rồi đấy. Khỏe không sời. Mẹ tập vừa quá. Cái gì lên. Mình ăn toàn đồ nhá, nó dưa mưa đâu phải. Chạy nhiều quá là khi nó đập nhanh là máu nó dồn. Đó. Nó căng ra là phịch như có cái đéo. Người bằng đặt tên này. Phải đánh cầu lông đấy. Phải hụt ngay cửa sân phải đặt tên đấy. Người bằng chết kéo cứu được. Đi đạp xe về chạy một vòng là sau tập cụ. Mãi đùi nó có to kéo được chân này, cả đạp xe cả đấy to đâu thì phải ăn nó không biết không chỉ mua nào gì đấy thì không có cái chân còn thế thì co vào ăn nó trong 750 cái tạ là 100 cái cả đơn 20 cái mẹ cái thằng còn kéo lên được 3 cái Đơn nửa cái nó lên được đầy thẳng.
Yêu thích nằm ở nhà đi nó bị quên mất cái chưa nên được miếng mực lòng nào để đãi mình trồng hải sản mấy năm rồi chứ.